Nhất Duy và Lâm Mộc Lan. xin kính chào các bạn đã đến với kênh Let's Go Chuyện Tâm Linh. Và sau đây sẽ là câu chuyện. Linh à, anh hỏi em cái này nha. Dạ. Em có người yêu chưa? Anh nhìn em là biết rồi, đương nhiên là phải có người yêu rồi. Ôi ghê vậy hả? Vậy em có tin là có chuyện duyên âm không? Duyên âm là cái gì vậy? Duyên âm á. Duyên âm tức là vậy nè, tức là người yêu cũ của em á, lỡ như có chết đi nữa thì bắt đầu tự nhiên theo em, ám em, không cho em quen bất cứ ai hết. Vậy cứ mỗi tối cứ tới nhìn em và bắt đầu. Thôi đi, anh vô duyên quá à. Gì? Vậy anh có biết người yêu của em là ai không? Không. Là anh đó. Gì? Tại vì anh vô duyên quá nên là anh chết trước em đó. Trời thôi, cái gì tự nhiên hù tôi vậy trời. Nói thiệt mà, không phải. Mà không nói thiệt ngay cái chuyện này nè. Tức là giống như câu chuyện của mình hôm nay là kể về một câu chuyện có thật. Nó là về chuyện duyên âm. Tức là một số người á, thật sự luôn là giống như là tình yêu á, họ không có hoàn thiện. Tới khi mà họ mất đi á, thì bắt đầu là họ cảm thấy là muốn những còn luyến tiếc trần gian, luyến tiếc cái tình cũ của mình, cho nên họ đi theo người đó. Thì câu chuyện của chúng ta hôm nay nó sẽ xoay quanh những vấn đề đó. Vậy thôi, anh kể cho em và mọi người cùng nghe đi. Và sau đây thì Nhất Duy xin được kể câu chuyện có tên là Lời nguyền dục vọng. Ngân gào khóc. Người con gái đang độ tuổi xuân thì. Những ánh chớp lóe lên chiếu rọi những thân thể lõa lồ. Những con sói khát thịt đang giày xéo chú cừu non tội nghiệp. Bỏ tôi ra. Không, anh Tùng, cứu em với. Trong chòi tranh, tiếng Ngân yếu ớt van xin. Những đám lăng sói kia thì nào để cô ấy yên. Từng bàn tay thô ráp lần mò khắp thân thể của cô ấy. Tốt nhất các em mình giữ sức mà hầu hạ các anh đi. Bây giờ mưa to như vậy rồi, dù em có gào cho khàn cả cổ cũng chẳng ai tới mà cứu đâu. Một thằng trong đám lên tiếng. Kế đó hắn lại bò lên người cô gái mà bắt đầu làm bậy. Tôi xin mấy người, hãy tha cho tôi đau quá. Con của tôi. Cô gái bắt đầu có hơi thở yếu ớt đi, nói trong tiếng nấc. Ánh mắt của Ngân long lên sòng sọc. Sự giận dữ lấn át đi nỗi đau thể xác của cô ấy. Cô ấy dùng dậy tóm lấy đầu tên nói chuyện vừa rồi kéo xuống. Phập, một vành tay bị Ngân ngậm lấy trong miệng mà nhai ngấu nghiến. Tiếng hét thất thanh của gã kia làm cho đám còn lại để ý. Cả đám kinh hãi khi nhìn vào sắc mặt của Ngân. Giờ đây máu từ hai bên mép của cô chảy ra, vẻ đẹp ngây thơ đâu còn nữa. Ngân vừa nhai nhấp nhép, cái tai trong miệng vừa nói. Tất cả chúng mày phải đền mạng cho mẹ con tao. Tất cả phải cầu xin tao. Chúng mày giết đi, chết đi. Bình tĩnh em. Bình tĩnh lại. Mình đang đọc truyện cho khán giả nghe thôi. Mình đừng có tâm hồn mình vô nhân vật quá, không được. Em bị nhập tâm á. Thôi anh kể cho mọi người nghe tiếp đi. 3 năm qua đi, cái chết của Ngân tại căn chòi vắng phía đầu làng vẫn còn là một bí ẩn. Đêm mưa ấy như xóa sạch mọi dấu vết. Ở những năm 1988, đất nước ta bắt đầu bước vào giai đoạn đổi mới. Nhưng sự kiệt quệ của kinh tế thời bao cấp vẫn ảnh hưởng rất nhiều trong những năm đầu của đổi mới. Dĩ nhiên, cơm ăn, áo mặc mới là điều mà con người chúng ta quan tâm nhất. Ai hơi đâu mà đi điều tra. Có chăng thì cũng chỉ là qua loa cho xong chuyện mà thôi. Em kể đi. Em đang nghe hay à. Trời ơi, mình đang kể chuyện cho khán giả nghe mà. Tâm vô, kể chuyện khán giả nghe. Em kể tiếp đây. Trên con đường đất heo hút ánh đèn, tiếng re re êm ái từ bô xe của con cúp 81 đời đầu cũng đủ sức phá tan sự tĩnh lặng của đêm tối. Ê, mẹ nó, làm cái đéo gì mà đục hàng gấp gáp như vậy chứ. Lần này mang hàng lên mà còn kỳ kèo giá cả như vậy thì chúng mày chết với không? Tú vừa đi vừa lẩm nhẩm một mình. Gã vốn là con buôn có tiếng ở cái làng Lâm Viên Hải này. Bởi vậy so với các căn hộ khác trong làng, nhà gã cũng xem là có của ăn, của đệ. Tú dắt dẻo trên con xe 81 cùng mấy bì hàng to tướng phía sau. Đang miên man trong dòng suy nghĩ về chỗ lời sau khi giao hết đống hàng thì bỗng điếu thuốc tuột ra khỏi tay. Tiếc rẻ, Tú dừng xe lại, cúi xuống mà nhặt. Ở cái trời đông rét giá này, lại đi đường xa, thuốc lá thì quý hơn tiền. Nên là đang lúc Tú định nhổm dậy lên xe đi tiếp thì từ phía gốc đa to đầu làng vang lên một tiếng động. Kế đó là tiếng rên của một người đàn bà. Tú bị tiếng động kia làm giật mình. Rồi hắn giận má. Tiền sư bố chúng mày,
Lén lút vụng trộm thì kiếm chỗ nào êm ái một tí mà chơi. Ra ngay cái đầu làng làm mấy cái việc này, cũng có ngày á thành hoàng bẻ cổ chúng mày hết. Tú nói đến đây á thì như chợt nhớ ra điều gì, lão chợt im bặt. Tội ác năm xưa hiện về trong trí nhớ. Gã đưa mắt quan sát về phía cây đa, căn chòi tranh, nhưng nó không còn nữa. Chỉ còn một bãi đất trống. Tiếng động khi nãy cũng im bặt. Kế đó có một dáng người từ phía sau gốc đa bước ra. Bộ dáng là một cô gái trẻ. Trái tim Tú như sắp nhảy ra khỏi lồng ngực. Điếu thuốc trên tay rơi từ khi nào không biết luôn. Gã lắp bắp nói: Cô là ai vậy? Sao? Tú còn chưa nói dứt câu thì đã nghe cô gái nọ nói trong yếu ớt: Anh gì ơi, anh giúp em với. Anh ơi, anh. Cô nói xong thì cả người mềm nhũn ra, ngã nhào xuống đất. Từ lúc này toàn thân vẫn run lẩy bẩy. Gã vừa rồi còn cho cô gái kia chính là hồn ma của Ngân hiện về dọa mình. Hiện tại thì thấy cô gái ngã ra đất, trong lòng thở phào nhẹ nhõm. Gã nhủ thầm: ma cỏ cái gì thì ngã thế này chó nào được. Thần hồn nát thần tính rồi. Nói đoạn sau, Tú tiến lên đỡ cô gái kia dậy. Bộ dáng ân cần của một tay chơi sát gái được Tú thể hiện vô cùng xuất sắc. Kìa em, đi đâu mà để đến nông nổi vậy chứ? Xinh như vậy mà đi đêm hôm vậy không sợ ma hả? Tú nói xong thì đỡ cô gái kia dậy. Đôi tay thô ráp còn cố tình đụng chạm vào những nơi nhạy cảm nhất. Sau một hồi bất động, cảm thụ sự mềm mại cùng mùi thơm nhàn nhạt tỏa ra từ mái tóc của cô gái nọ, Tú đánh bạo dìu cô ra phía sau gốc đa. Dù sao giờ cũng đã gần tới 12 giờ đêm rồi, chẳng còn ai còn ra đường giờ này nữa, nên gã không còn lo sợ bị phát hiện. Tú cẩn thận đỡ người đẹp ngồi xuống. Gã thủ thỉ: Em à, chắc em là người dùng khác tới đây hả? Nhận được cái gật đầu xác nhận của cô gái, Tú như mở cờ trong bụng. Hắn lại hỏi: Em tới nhà người thân hay sao mà đi đêm vậy? Đi hôm nay vậy có ổn không? Cô gái nọ nép đầu vào ngực của Tú, yếu ớt nói: Em ở trên huyện, bắt xe đò về thăm người thân. Vì xe không còn tận đây nên em phải đi bộ. Đi đến đây thì em buồn vệ sinh quá, em mới ghé tạm sau gốc cây đa. Ai ngờ trượt chân, mai là em gặp anh. Anh đưa em về nhé. Em đi mình, em sợ lắm. Nói rồi cô gái nọ có chút thẹn thùng. Tuy đêm tối nhưng Tú vẫn nhìn ra được đôi má của cô ấy có chút đỏ lên. Gã trong lòng thầm nhủ: Gặp được gái ngoan rồi, ngon rồi đây. Tú làm liều ngồi sát lại bên cô, ghé đầu vào tay của cô gái thỏ thẻ, đôi tay điêu luyện: Em bị ngã chắc đau lắm hả? Ở đâu vậy? Đâu, cho anh coi coi. Kìa anh, em Cảm nhận thấy đôi bàn tay Tú đang mơn trớn trên khắp thân thể của mình, cô gái nọ yếu ớt phản kháng. Nhưng chính sự phản kháng như mưa gọi ấy lại càng kích thích sự ham muốn trong Tú. Rất nhanh nhẹn, sự điêu luyện của Tú đã giúp hắn chinh phục được con cừu non này. Từng tiếng rên rỉ đê hèn phát ra từ miệng hai người. Tú đê mê cảm nhận hương thơm trên thân thể của cô thiếu nữ. Trong một căn nhà ngói lụp xụp, Trung là gã cầm đầu vụ hãm hiếp Ngân của 3 năm về trước, cùng 3 gã đàn em là Vinh, Mạnh và Bình đang uống rượu. Chúng đang nói chuyện về Tú, người anh em mà giàu sinh ra tử. Nhưng chúng đâu hay là giờ phút này Tú đang phải trải qua những chuyện khiếp sợ. Mà có lẽ lần khiếp sợ này cũng chính là lần khiếp sợ cuối cùng của Tú. Những chuyện Tú phải trải qua cũng là khởi đầu cho một cuộc trả thù chấn động cả một vùng lâm duyên hải thời bấy giờ. Không, tha cho tôi đi. Tha cho tôi đi. Tôi xin cô mà. Tha cho tôi đi. Anh sao vậy? Đến đây chiếm lấy em đi. Lấy em đi. Anh chiếm lấy em đi mà. Không. Tiếng giang của Tú hòa vào màn đêm mưa tầm tã. Những ánh chớp lóe lên làm sáng bừng quang cảnh.
Tú vào đây toàn thân trần như nhộng, đang cố dùng cả 4 chi lê lết trên mặt đất. Phía sau lưng hắn, thiếu nữ xinh đẹp vừa nãy đã không còn, chỉ thấy giờ đây bóng dáng một người con gái, đầu tóc rủ rượi, mặt mày thì lở loét, những mảng thịt bèo nhèo rơi rụng theo từng nhịp di chuyển của cô. Hai hàm răng thì cái còn cái mất đang va vào nhau như muốn hòa vào giọng giận dữ và tiếng cười bi ai. Anh Tú, lại đây với em. Chẳng phải là anh thích cơ thể này lắm sao? Anh nhớ không anh Tú? Anh còn nhớ không hả anh Tú? Người con gái lúc bấy giờ không khác, đó chính là Ngân. Không ai nói chính xác hơn, đó là hồn ma của Ngân đã quá quỷ. Cô đã trở lại để thực hiện những lời nguyền rủa năm xưa. Cô phải khiến những tên cầm thú kia phải run sợ. Tất cả phải van nài cô giết chúng đi. Ngân, tôi xin cô mà. Là thằng Trung ép tôi phải làm như vậy thôi. Tú toàn thân run rẩy, lời van xin dường như cố lết xa ra Ngân. Lúc này hắn thực sự muốn đứng dậy bỏ chạy, nhưng toàn thân mệt mỏi như bị hút cạn sinh khí sau khi khoái lạc vừa nãy khiến hắn đứng không nổi, huống chi là chạy. Ngân đứng đó nhìn Tú bằng đôi mắt trắng dã. Cô cười lên từng chập quái dị. Kế đó cúi xuống nắm lấy chân của Tú mà kéo đi sần sật. Tú cố gắng gượng phản kháng, nhưng sức lực của hắn giờ đây đâu còn nữa. Chỉ thấy toàn thân nhẹ bẫng đi. Thế rồi chuyện gì đến cũng phải đến. Tú cảm nhận bản thân của gã như không còn là của gã nữa. Đôi tay thô ráp vừa nãy còn mân mê gò bồng đào trắng mịn, bây giờ đây đang tự nắm lấy vành tay của chính bản thân mình mà kéo mạnh. Tiếng da thịt bị xé rách khiến thần trí Tú tê dại đi. Cảm giác đau đớn xông lên tận óc của mình. Nhưng cánh tay của hắn vẫn không dừng lại được. Cứ như vậy, từng chút một, vành tay bên trái của gã bị xé toạc ra. Máu tươi tuôn ra xối xả. Mảnh da thịt bèo nhèo đang còn dính lại chút ở trên tóc đã hiện ra trước mặt. Tú kinh hãi toan ngất đi, nhưng trong đầu gã lúc này đang vang lên tiếng nói của Ngân. Đừng sợ, anh Tú, anh đừng sợ. Sẽ nhanh thôi mà. Ăn đi anh, ăn đi. Ăn cho những kẻ kia biết em đã trở lại với anh rồi nè anh Tú. Tú đau đớn, sợ hãi đến tột cùng. Lúc này gã hối hận lắm. Thực sự hối hận vì bản thân đã làm những việc tán tận lương tâm, để giờ đây chính gã phải nhận lấy nhân quả báo ứng. Hai mắt Tú trừng lớn, nhìn mảng thịt bầy nhầy từ từ áp sát vào mặt mình. Mùi tanh của máu xộc vào mũi. Sự ghê rợn khiến cho Tú không còn có thể chịu đựng được thêm được nữa. Gã ngửa mặt lên trời hét lớn: Giết tao đi! Mày giết tao đi! Âm thanh của Tú bị đứt quãng, bởi giờ đây vành tay cùng một bên da đầu của gã đã chui lọt vào miệng. Tiếng nhớp nhép vang lên đều đều không ngớt. Kế đó là tiếng của Ngân phát ra từ miệng Tú: Cuối cùng mày cũng xin tao giết mày đi. Là mày xin tao. Mỗi chữ của Ngân phát ra là một tiếng giật cứng, da đập vào da thịt. Từng tiếng nện nhát chát chúa giữa màn đêm báo hiệu như một cái chết đầy đau đớn. Chuyện này có vẻ như là thực sự là cũng rất là ghê rợn quý vị khán giả ha. Nhưng mà đó em thấy chưa, anh nói rồi, cái chuyện duyên âm này á là chắc chắn là có thể là nó có khoảng 4 cho tới 5 phần là cái sự thật. Nhưng mà nghe nó đáng sợ thật sự. Thì câu chuyện này khi mà xây dựng lên với mục đích là giúp chúng ta là phải nên sống tốt hơn. Và các bạn nên biết là luôn luôn có sự nhân quả báo ứng. Trong câu chuyện này thì Tú đã phải trả giá cho hành động của mình. Thì bản thân chúng ta cũng vậy, chúng ta cũng phải luôn luôn là ghi nhớ được những gì tốt nhất và cố gắng không sai phạm những thứ mà biết đâu được sẽ trở thành báo ứng cho chúng ta sau này. Và sau đây Nhất Duy và Lâm Một Lan xin kính chào tạm biệt quý vị khán giả. Và đừng quên quý vị khán giả hãy nhấn subscribe để có thể cùng chúng tôi xem được những số tiếp theo. Chào và hẹn gặp lại. Tạm biệt.